Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ nấu một món chè vừa nhanh vừa gọn lẹ với đường thốt nốt, ăn nóng hoặc lạnh cũng rất là ngon. Đây là nguyên liệu không thể thiếu trong món chè này, đó là khoai mì. Sau khi gọt vỏ, ngâm nước và rửa thật sạch, Hana cân được khoảng 800g. Mình sẽ chế nước vào ngập khoai, sau đó cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối. Nấu ở lửa vừa cho tới khi phần nước trong nồi sôi. Khi nước sôi, phần khoai trong này đã mềm nhưng mà chưa có nhừ. Cô bác, anh chị và các bạn mình thử bằng cách mình lấy tăm xăm vào. Nếu phần tăm dễ dàng xuyên qua phần khoai thì mình sẽ vớt ra ngoài 1/2 để một chút mình làm khoai dẻo. Phần khoai còn lại tiếp tục nấu thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút, mình sẽ tắt bếp, chắc bỏ hết phần nước trong nồi. Cho khoai trở lại bếp, đậy nắp, nấu ở lửa thật nhỏ khoảng 5 phút nữa, hoặc cho tới khi khoai mềm nhừ thì tắt bếp. Phần khoai bây giờ rất là nóng, nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay. Mình sẽ loại bỏ hết phần xơ và phần chỉ bên trong. Phần khoai này sau khi làm xong, Hana cân được khoảng 350g. Khoai này mình sẽ dùng chai hoặc là bất cứ dụng cụ gì cô bác, anh chị và các bạn có để giã cho khoai được mịn ra. Để giúp cho khoai được mềm dẻo và ngon hơn, Hana thêm vào 50g bột năng và 50g bột nếp. Phần khoai này mình sẽ làm những viên mochi khoai dẻo ăn rất là ngon. Để tạo độ béo cho những viên chè này, Hana thêm vào 1 muỗng canh đường cát và 3 muỗng canh nước cốt dừa. Dùng tay mình vừa trộn mình vừa bóp cho phần khoai này tơi ra và hỗn hợp được hòa quyện với nhau. Nếu phần khoai nào còn xơ hoặc cứng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ loại bỏ, vì nếu mà mình không bỏ một chút, phần khoai này ăn lợn cợn không ngon. Để tạo độ kết dính cho khoai vào bột thì Hana sử dụng thêm khoảng 100ml nước sôi. Nước này cô bác, anh chị và các bạn nhớ chế vào từ từ. Mình canh tùy theo lượng bột và lượng khoai. Miễn sao khoai sau khi nhồi xong mình có thể vo viên mà không bị nứt hoặc là nhão quá. Để những viên chè mochi này được bóng đẹp hơn thì Hana áo qua một lớp bột năng. Trong lúc làm, nếu cô bác, anh chị và các bạn vo viên, mình thấy những phần khoai nào lợn cợn, mình nhớ bỏ ra ngoài nha. Sau khi vo viên xong thì mình sẽ loại bỏ phần bột thừa, giúp cho những viên khoai này được bóng mịn hơn. Sau khi làm xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ cho vào hộp đậy kín lại để tránh gió vào làm những viên chè này khô, ăn không ngon. Trong lúc làm khoai thì mình bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi khuấy đều dòng nước, mình cho khoai vào. Mình làm như vậy thì phần khoai không bị dính ở dưới đáy. Và nấu cho tới khi khoai chín và nổi lên mặt nước. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy.
Khi khoai đã nổi hẳn lên mặt nước, mình sẽ tiếp tục nấu cho tới khi phần nước trong nồi sôi trở lại thì mình tắt bếp. Vớt phần khoai này ra một cái tô có chứa nước lạnh. Mình làm như vậy thì phần khoai này sẽ săn chắc lại, ăn sẽ ngon hơn. Khi khoai đã nguội hoàn toàn thì mình sẽ vớt ra ngoài và để cho thật là ráo nước. Phần khoai mì lúc nãy mình vớt ra trước để làm khoai dẻo. Bây giờ mình cũng đi gọt bỏ phần xơ và phần chỉ bên trong. Sau đó cắt khối, lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Vì đây là phần khoai mình làm khoai dẻo nên mình vớt ra lúc nước vừa sôi. Phần khoai này chín nhưng mà không nhừ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn để nhừ, mình cho vô chè, phần khoai này dễ bị nát, vừa không đẹp mà ăn cũng không ngon. Kế tiếp mình sẽ cho vào son 100g đường thốt nốt, 2 muỗng canh nước, nấu cho tới khi đường tan và sôi thì cho hết phần khoai cắt khúc lúc nãy vào. Xào khoai ở lửa vừa cho tới khi phần đường rút hết vào khoai thì mình sẽ vớt phần khoai này ra ngoài và để qua một bên. Tiếp tục đổ vào son 1,5 lít nước, sau đó đậy nắp lại, nấu cho tới khi phần nước này sôi. Thêm vào 250g đường thốt nốt, 20g gừng cắt sợi, một ít lá dứa nếu có. Nếu mà nấu đường thốt nốt không thì chè không được ngọt lắm, nên Hana thêm vào 50g đường cát. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể gia giảm tùy theo khẩu vị gia đình của mình. Và 1/4 muỗng cà phê muối, nấu cho tới khi phần nước nừng này sôi và tan hoàn toàn. Để tạo độ sánh cho chè, Hana sử dụng 80g bột năng và 100ml nước. Mình sẽ khuấy đều phần bột này và để qua một bên. Khi nước đường sôi và đường tan hoàn toàn thì vớt bỏ phần lá dứa, vì nếu mà mình nấu lâu, phần lá dứa sẽ bị đắng. Sau đó chế từ từ phần hỗn hợp bột lúc nãy vào. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ chia làm nhiều lần. Mình cho một lần, khuấy đều, xong mình mới cho tiếp. Mình làm như vậy thì phần chè nấu xong, không bị dữa. Với phần bột này tổng cộng Hana chia ra làm 4 lần. Và tiếp tục nấu cho tới khi phần bột này trong. Khi bột năng trong nồi trong và sôi trở lại thì mình sẽ cho 2 loại khoai vào khuấy đều lên và nấu thêm khoảng 5 phút nữa. Cuối cùng mình sẽ thêm vào 100g dừa non bào sợi, khuấy đều, nấu cho tới khi phần chè này sôi trở lại thì mình tắt bếp.
Một nguyên liệu để tăng thêm phần hấp dẫn cho món chè này không thể thiếu, đó là nước cốt ăn kèm. Nước cốt dừa thì Hana sử dụng 300g nước cốt dừa lon và 100ml nước. Một phần 3 muỗng cà phê muối và 1/2 muỗng canh đường cát, khuấy đều. Để tăng mùi thơm cho phần nước cốt dừa này, Hana thêm một ít lá dứa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể bỏ qua và nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần nước cốt dừa này sôi. Để tạo độ sánh cho nước cốt thì Hana sử dụng 10g bột năng và 2 muỗng canh nước. Nấu nước cốt dừa, cô bác, anh chị và các bạn để ý mình đừng để sôi quá, vì nếu mà mình để sôi quá, phần nước cốt dừa này dễ bị tách dầu, ăn không ngon. Khi phần nước cốt dừa bắt đầu sôi thì mình sẽ hạ lửa nhỏ và cho từ từ phần hỗn hợp bột này. Mình cho giống như lúc nãy mình cho chè, khuấy và nấu cho tới khi phần nước cốt dừa sôi trở lại thì mình tắt bếp và để nguội. Chè này cô bác, anh chị và các bạn có thể ăn nóng hoặc ăn lạnh cũng rất là ngon. Khi ăn, mình cho thêm một ít đậu phộng lên trên. Khoai thì dẻo dẻo, phần mochi thì mềm mềm dai dai, phần nước cốt dừa thì béo béo. Thoang thoảng của mùi thơm đường thốt nốt sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một món chè vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ ba.